Hey, xin chào anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ show cho anh em về khả năng bắn máy bay của đơn vị pháo chống tăng của sư đoàn Tiên Phong. Ok. Rồi, để thực hiện được cái bài test này thì mình sẽ so sánh với chiếc đơn vị xe tăng hạng nhẹ của Liên minh Tự do, nơi mà hai cái đơn vị mặt đất đều có khả năng bắn máy bay ở trong cái phiên bản mới này. Thì kể cả hai cái đơn vị của mình đang là mức level 60 và không có lắp bất cứ một thiết bị linh kiện cũng như là cải tiến nào để cho nó ở mức đơn giản và sơ khai nhất có thể. Rồi, chúng ta sẽ cùng kiểm tra một chút thông tin về các đơn vị này để xem cái thông số chiến thuật chiến đấu của hai đơn vị. Với đơn vị pháo chống tăng, chúng ta sẽ có cái khẩu AA, khẩu pháo phòng không của đơn vị này. Nó có thể gây ra được lượng sát thương là 4036. Trong khi đó thì đơn vị xe tăng hạng nhẹ nó chỉ có là 267 thôi. Cái so sánh này nó khá là khập khiễng khi mà nhìn vào con số là chúng ta đã thấy nó gấp khoảng độ 15 cho đến 20 lần rồi. Nhưng mà nhiều người vẫn còn nghi ngờ về khả năng bắn máy bay của đơn vị pháo phòng không. Liệu rằng nó có thực sự hiệu quả hơn các đơn vị xe tăng hạng nhẹ hay không? Thì có lẽ là chúng ta sẽ cùng theo dõi ở trong video clip này. Ok. Rồi, mình đã nhờ cái bạn ở OnePH đã gửi một đơn vị máy bay khá là thấp thôi, có 32,9k để mình có thể thử xem là với khả năng bắn phòng không của hai đơn vị thì nó sẽ bao lâu thì nó sẽ tiêu diệt được đơn vị máy bay này. Ok. Rồi, ở phiên bản mới chúng ta có thể có khả năng là đưa cái đơn vị pháo chống tăng này chuyển thành pháo phòng không ở cái dạng là anti-aircraft với cái nút này. Và khi chúng ta kích hoạt cái nút này thì tầm bắn của pháo pháo chống tăng nó sẽ được mở rộng ra và chuyển sang trạng thái bắn máy bay. Đó. Rồi, anh em sẽ cùng xem. Và đối với cái bài test này thì mình sẽ xem là sau bao lâu thì cái đơn vị mặt đất của chúng ta có thể tiêu diệt được đơn vị máy bay của bạn chat này. Ok. Với trường hợp đầu tiên anh em đang được nhìn thấy là khả năng phòng không của pháo chống tăng anh em nhé. Với cái lực chiến là hơn 339k, nó bắn mình nghĩ rằng nó sẽ chỉ cần đâu đó khoảng hơn 1 phút một tí thôi là đã tiêu diệt được cái đơn vị máy bay của bạn chat kia rồi. Và chúng ta sẽ cùng xem lát nữa chúng ta sẽ cùng xem với xe tăng hạng nhẹ thì nó sẽ cần bao lâu để tiêu diệt được đơn vị máy bay này nhé. Với trạng thái bắn máy bay thì xin lưu ý là khẩu pháo phòng không của chúng ta sẽ không thể di chuyển được. Đấy, không thể di chuyển được. Đấy, trong khi đó muốn di chuyển chúng ta phải chuyển về đơn vị mặt đất, sau đó chúng ta mới có thể di chuyển nhé. Như vậy là mình đã thực hiện xong cái bài test liên quan đến khả năng bắn máy bay của pháo chống tăng. Tiếp theo mình sẽ thực hiện bài test của đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Rồi, bây giờ sẽ là khả năng phòng không của đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Rồi, chúng ta cũng sẽ có một nút là chuyển sang chế độ bắn máy bay. Và cái ưu điểm của đơn vị xe tăng hạng nhẹ khi mà trạng thái bắn máy bay là chúng ta có thể vừa di chuyển vừa bắn được. Ok. Đấy, vừa di chuyển vừa bắn máy bay được, cho nên điều đó là nó sẽ đem lại cái lợi thế linh động hơn so với các đơn vị xe pháo phòng không vừa rồi. Rồi, cái lượng sát thương mà các khẩu AA của đơn vị xe tăng hạng nhẹ bắn, chúng ta có thể quan sát được cái lượng sát thương được gây ra là cái con số màu trắng xuất hiện này. Và rõ ràng là cái con số này nó bé hơn rất nhiều so với các pháo phòng không mà chúng ta vừa được quan sát. Và tôi sẽ xem là bao giờ thì đơn vị xe tăng hạng nhẹ của tôi có thể tiêu diệt được chiếc máy bay của bạn này. Đối với mức lực chiến khá là chênh lệch giữa xe tăng hạng nhẹ và chiếc máy bay tiêm kích đang bay này thì chúng ta thấy là nó đang tiêu diệt rất nhanh. Tuy nhiên nếu như mà mức lực chiến nó ngược lại, tức là máy bay nó có mức lực chiến cao hơn thì các đơn vị mặt đất bắn nó sẽ mất nhiều thời gian hơn. Yeah. Wow, cái
quái gì vậy, tự nhiên thấy nó lổ luôn là sao nhỉ? Ok, cũng không sao cả, chúng ta sẽ xem so sánh cái chiến báo về mặt thời gian để xem là bao lâu thì cái đơn vị xe tăng hạng nhẹ này đã tiêu diệt được đơn vị pháo chống tăng, đã tiêu diệt được đơn vị máy bay vừa rồi nhá. Rồi, chúng ta đang có hai cái chiến báo ở đây. Cái chiến báo bên trên này là của đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Chúng ta cần 1 phút 49 giây để tiêu diệt được 78 đơn vị lính, tức là cái máy bay của bạn kia. Trong khi đó thì đối với pháo phòng không thì chúng ta chỉ cần 1 phút 14 giây thôi là đã tiêu diệt được toàn bộ chiếc máy bay kia rồi. Như vậy là cái lượng chênh lệch về thời gian mình thấy nó cũng khá là thấp nhỉ, với khoảng độ 30 giây. Đấy, chênh nhau khoảng độ 30 giây để tiêu diệt. Đấy. Thì không rõ là lên đến đơn vị hiện đại thì khả năng chênh lệch về cái thời gian này nó sẽ như thế nào. Thì có lẽ là chúng ta sẽ đợi thêm về cái bản update chính thức để xem là liệu rằng cái đơn vị pháo phòng không hoặc là đơn vị xe tăng hạng nhẹ thì cái nào nó sẽ tiêu diệt được các đơn vị máy bay dễ dàng nhất có thể. Ok. Rồi, nói thêm về cái ưu điểm của đơn vị pháo chống tăng ở phiên bản mới là chúng ta sẽ có khả năng là tăng tầm bắn của các đơn vị pháo chống tăng khi lên đến đơn vị hiện đại thành 4 ô. Như vậy là nó sẽ bằng với tầm bắn của đơn vị pháo lựu của Liên minh Tự do cũng như là Đảng Trật tự. Khi mà chúng ta có thể triển khai Nữ thần Tự do hoặc là Antonia Shevchenko thì nó sẽ tăng cái tầm bắn tối đa thành 5 ô. Cái điều này nó sẽ đem đến cái khả năng lợi thế rất lớn dành cho các đơn vị pháo chống tăng khi mà chúng ta có thể đưa nó ra ngoài chiến trường. Rồi, cái thứ hai là cái đơn vị pháo chống tăng này nó có khả năng bắn máy bay với cái lượng sát thương nó khá là cao và cao hơn rất nhiều so với đơn vị xe tăng hạng nhẹ. Tuy nhiên, một nhược điểm chí mạng của đơn vị pháo này là khi chúng ta chuyển sang cái khả năng bắn máy bay thì nó lại không thể di chuyển được. Điều đó có nghĩa rằng chúng ta không thể đồn trú nó ở trong căn cứ nếu như nó đang ở trạng thái phòng không. Và nếu như muốn bật chế độ phòng không thì chúng ta bắt buộc phải đưa đơn vị này ra bên ngoài. Còn nếu như muốn đồn trú thì lại phải chuyển cho nó về trạng thái bắn mặt đất thì mới chuyển sang trạng thái đồn trú được anh em nhé. Rồi, có lẽ là clip này xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em và cảm ơn bạn chat vừa rồi đã cho mình mượn chiếc tiêm kích của bạn để thực hiện bài test này. Hy vọng là thông qua video clip này các bạn có thể xem nhanh về cái khả năng của đơn vị pháo phòng không, đơn vị pháo chống tăng ở phiên bản mới và chúng ta sẽ có định hướng để đầu tư. Và liệu rằng với cái tầm bắn lớn như thế này thì đơn vị pháo chống tăng nó sẽ thay đổi cục diện ở trên chiến trường như thế nào? Chúng ta hãy cùng chờ xem nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.